Đây gia đình nữ Trà Vinh Hạnh, ghê chưa? Gia đình nữ Trà Vinh Hạnh. Rồi chỉ lùn chứ đứng lên cho cao. Rồi bà nội. Bà nội của Trà Vinh Hạnh. Chào các bạn, nay mình chuẩn bị mớ tiền nha. Nay 16 tháng 7 chuẩn bị mớ tiền lẻ ship lại để cúng anh hùng chiến sĩ, cho mấy nhỏ nó giật đồ này kia nó vui. Ship kiểu bánh ú nha, ship kiểu này nè, đó kiểu bánh ú nha. Chỉ cho mọi người ăn coi nha. Ship giấy 10.000 nè, giấy 10.000 ship vậy luôn đó, bánh ú rồi nhét vô. Cái là cho thành bánh ú rồi đó, vậy rồi đó. Cúng anh hùng chiến sĩ tháng 7 nha các bạn. Tục lệ của đạo Phật, mấy người làm ăn người cúng, nhất là người Hoa và người Kinh. Đó, bên đạo Phật mới có nha, người Hoa làm cúng lớn lắm, cúng tiền nhiều lắm, đồ gì cũng nhiều. Rồi tới hai trà cũng ship luôn đó, hai trà cũng ship luôn. Hai trà thắt bánh ú á, hai trà thắt bánh ú á. Bánh ú rồi sao? Đó. Thắt này cũng được mà. Thắt bánh ú á. Ship tam giác vậy ấy. Bánh ú. Tới hai trà cũng ship. Cũng được nhiều rồi đó. Mình cũng rải ít thôi các bạn ơi, chứ không có nhiều giống người ta nha. Chừng trăm mấy 200.000 thôi, chứ nhiều quá là khổ lắm đây. Luộc gà. Dạ đem để trên rồi hai con. Này Cháu à? Ủa gà đem lên rồi hả? Đem để hai chú tivi á. Gà. Rồi. Nồi luộc gà rồi. Hey, hai con gà để cúng anh hùng chiến sĩ. Thì đó. Này đồ cúng anh hùng chiến sĩ nha. Cà phê Trà Vinh, phê Trà Vinh, nhà đất, sản như nhà đất 909 757 922. Nước miếng, thuốc lá, cam dắt cà rắc, dừa, rồi đại lý nước ngọt Trà Vinh, chung cư nha, chung cư, tòa nhà chung cư Gandil, chung cư yeah. Đây là trà Thiếu Vinh, Trà Hạnh, quần áo từ thiện đó nha, cho quần áo từ thiện, áo cũ, chẹt áo cũ từ thiện, xe luôn có cúng. Kêu nhỏ đi mua hoài không. Đốt nhang đây là cúng nha mấy bạn. Đèn kia kìa, có sáng. Xe ra coi, nó người anh Tấm, nó mẹ nữ, Vinh đâu? Vinh, đó. Giái đi, giái đi, mẹ nữ giái.
Bưng gà hả Châu? Đấy, cúng đi. Đây cô hồng nhỏ nè. Trà lấy bình tiền đi con, ra rải cho em con. Nhanh đi bà nội cúng. Rải từ người thôi nghe, đừng có rải hết nha, từ người thôi. Rồi rải từ người thôi, cho rải cho bo lợm cho tí em. Mẹ thử gì kìa, rải đó nè. Chơi kỳ hả? Ơi ơi chơi gì kỳ, rải lên làm lại. Ơi chơi rải tiền lên làm lại, rải cho nó lậm đi, rải cho em lậm đi. Rồi chơi gọi cô hồng lớn luôn nè. Được nhiêu trời ơi, nhóc tiền hết trơn Quy ơi, nhóc tiền hết trơn Quy. Rồi ơi sao hồi nãy không ai lậm tiền để mà bắt ba gái lậm hết trơn luôn. Số lậm lại. Trời ơi chơi kỳ. Thì xong rồi đó. Trời ơi cô hồng gì mà kỳ vậy nè. Trời bôi nhóc tiền luôn ơi. Rồi bye. Quá trời vậy cô hồng nhiều hả? Kìa cúng cô hồng mà giật vô nhà. Hai con, hai gà mấy đẻ bây giờ nó có mì nha, đâu có rồi. Rồi Phật tăng phiếu thèm chết. Vô đi, trộn xong rồi ra dĩa luôn rồi, dọn nhập tiệc. Cháo nuôi, một vịt kho rau. Đốt cho mấy nòng chiến sĩ, không lãnh tiền nhiều đã phù hộ cho mình làm ăn được. Bưng nguyên măng xuống nữa con. 16 tháng 7 âm lịch. Đấy. Ba đốt tiền Nhật Bản. Khói nhé ra.
lấy nguyên cái ăn kia kìa, bỏ vô luôn đi con. Mâm ở trên kìa. Mâm ở trên kìa. Đó. Mâm ở đó, lấy bỏ vô. Trong cái vô nhập tiệc nha. Mọi người dùng tiệc nha. Anh hùng chiến sĩ ông bà cô bác vô nhập tiệc nha. Rồi bo nị rồi xuống ngồi ăn đi con, lấy ghế ngồi ăn đi con. Ừ. Ngồi ăn đi con. À, ghế này nị ghế nè con. Bo nị với sushi bo 500, anh hai Z 1000 với chị nị cháo gà nha. Chị nị tai nạn, chị nị thương binh cài đầu gói. 395 chào na, chào na. Bán thùng ken, bán thùng ken. Chào na nghe, nang đi nang đi nang. Nị cà na tí em, tí nội. Nó đang ăn cháo ơi. Nè. Bo mà người ta ăn cơ cháo ơi. Mời mọi người ăn cháo ơi. Cháo gà. Cháo vịt. Trời ơi. Ngon không? Ngon không? Dạ hả? Gì mày? Bye bye Bo. Bye Nị. Bye bye. Bye đi. Bye con. Bye bye. Anh Z 1000. Hai. Hai. Rồi mê ăn á. Bye bye. Không đâu. Mọi người dùng cơm cháo gà. Biết không? Có. Ừ. Đi mà mọi người ăn cơm. Làm rẻ lắm vậy, cơm nước là làm rẻ. Ăn cháo mọi người ơi. Bắt gạo à. Cơm nước là tôi làm rẻ lắm. Cháo gà. Cháo gà cúng cô hồn á. Đừng lo con. Ăn ngoài đường thương. Gọi cho con. Con mẹ đi. Thứ nhất Hầu như là tháng 7 ăn thịt gà là nhiều. Gà chết lia lịa. Có 4 cái đùi đó. Lo gì? nơi cắt ra hết rồi. Gà này con để nguyên đường ăn đâu nổi. Rồi, hết tô cháo. Chuyển qua ăn cơm. Ăn đi thế luôn. Có anh Dịch là chăm chú ăn không nói chuyện luôn. Sao nữa? Bà nội thôi hả nội? Thôi nội. Nội thôi à, no rồi. Siêu bo. Siêu bo hết, ăn rồi hả siêu bo? Rồi. Rồi. Ăn mấy hộp câu em ngon miệng nha. Làm bồ câu là ghê thôi. Nhỉnh cái bồ câu lên nè. Hộp câu lên nè, đó anh chỉnh lên cái gái mê giống vậy. Gái nó chê. Để nguyên cái vào họng luôn á, nhai vô sướng. Đúng rồi. Tướng này thịt bồ câu với bộ. Nấu ra gái chê mở lại. Thôi. Bye bye Ti. Bye. Bye. Trà. Bye. Bye sao? Bye chú khô câu. Bye.